Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Món Ăn Ngon. Hôm nay thì mình sẽ làm món gà hấp chanh sả. Đây là mấy cái bụi sả ở sau hè nhà mình nè các bạn. Sả rất là tốt luôn đó. Và đây mình vừa hái được một mớ sả này các bạn. Mình hái được 8 cây sả. Thêm lá này các bạn, mình sẽ sử dụng luôn lá nữa nhé. Kế bên bụi sả là cái cây chanh này các bạn. Cái cây chanh của mình nó bị sâu xia gì, nhìn nó kiểu nó không có được tốt lắm. Nhưng mà có vài lá mình có thể sử dụng được. Mình mót vét hết cái cây chanh luôn đó các bạn, thì được có vài lá thôi. Mình sử dụng tầm khoảng chục lá chanh là đủ rồi. Lá chanh với lại sả thì mình đã rửa sạch rồi đó các bạn. Và đây là con gà mà mình mới vừa mua ngoài chợ về đấy các bạn. Con gà này thì nó nặng 1,5 kg nhé. Các bạn nhìn nè, da con gà vàng óng ánh luôn. Gà này mình mua người ta mần sẵn rồi đó các bạn. Về nhà thì mình chỉ việc rửa sạch lại thôi. Đó, các bạn nhìn con gà của mình rất là ngon nha. Rồi mình cho gà vào trong cái thau. Sau đó mình sẽ cho vào 1 muỗng canh muối. Ở đây mình sẽ đập dập khoảng 5 g gừng để mình rửa gà cho nó sạch và lại nó không còn mùi tanh nữa. Gừng này gừng non, mình không cần phải gọt vỏ. Mình đập cho nó dập như vậy nè các bạn, thì nó sẽ ra cái tinh dầu gừng. Rồi mình cho vào trong gà luôn. Mình sẽ xoa đều muối với gừng lên trên mình con gà để cho nó sạch, nó không còn cái mùi tanh nữa. Các bạn nhớ là chà cho thật là đều nhé. Đây mình sẽ chà vào trong bụng luôn. Con gà này thì mình không có mổ cái bụng nha các bạn. Mình chỉ cắt ở bên dưới này thôi rồi mình moi ruột ra. Đó, mình sẽ cho muối với gừng vào trong đây để mình sát luôn. Mình sẽ xoa khoảng 5 phút và đem đi rửa cho sạch lại. Bây giờ thì mình sẽ rửa sạch lại với nước lạnh thôi. Mình rửa sạch xong rồi thì mình để cho thật là ráo nước. Lá sả này đó các bạn thì mình sẽ dùng khoảng 20 g. Đây mình sẽ gấp nó lại. Mình chừa ra một cọng để mình cột nha. Các bạn gấp sả lại cho nó gọn rồi mình sẽ cột lại. Để chút nữa mình dồn vào trong cái bụng con gà đó cho nó thơm. Đây, các bạn rút gọn như thế này nhé. Gốc sả thì mình sẽ đập dập ra. Mình đập dập hết luôn nha các bạn. Bây giờ thì mình sẽ cho gia vị vào trong cái chén để mình ướp gà. Đây mình sẽ cho vào nửa muỗng cà phê muối, nửa muỗng canh hạt nêm, nửa muỗng canh đường. Tiêu xay thì mình sẽ dùng nửa muỗng cà phê. Dầu hào thì mình sẽ dùng nửa muỗng canh và nửa muỗng canh tương ớt. Rồi mình sẽ trộn đều cái hỗn hợp này lên. Con gà thì mình để cho nó ráo nước rồi. Rồi mình sẽ cho gia vị vào trong cái bụng nó. Mình sẽ cho cái bộ đầu lòng của con gà vô trong bụng luôn. Tiếp theo là mình sẽ cho cái lá sả vào.
Nó mình cột gọn như vậy, khi mình cho vào nó cũng rất là dễ nữa đó các bạn. Nó vừa y luôn nè. Rồi mình sẽ cho lá chanh vào luôn. Các bạn cho tầm khoảng 10 lá nhé. Rồi mình sẽ cho vào 4 củ hành tím nữa cho nó thơm. Mình nhét 2 cái chân gà vào luôn nhé. Mình dùng cái cây tăm đó các bạn để mình mai nó lại, mai ngay cái bụng nè để nó khép lại. Đấy, mình chỉ cần mai như vậy là được rồi. Rồi giờ mình sẽ đem gà đi hấp thôi. Ở đây thì mình sẽ hấp gà không cần nước nha các bạn. Mình sẽ hấp bằng muối. Mình cho 1 kg muối vào trong cái nồi. Rồi mình sẽ cho lá xả vào. Các bạn cho lá xả sao cho nó lấp đầy cái mặt muối là được rồi. Rồi mình cho cái gốc xả vào luôn. Rồi tiếp theo thì mình sẽ cho con gà vào. Trời ơi, con gà nó cao hơn cái nồi. Các bạn lựa cái nồi nào to to để mình có thể để vừa nguyên con gà nhé. Rồi mình sẽ đem gà đi hấp. Mình cho cái nồi lên bếp rồi. Sau đó mình để lửa thật là nhỏ luôn. Mình sẽ hấp gà trong vòng 1 tiếng nhé. Trong thời gian mà mình đợi cho gà chín đó các bạn, thì bây giờ mình sẽ làm nước chấm. Mình cho 1 muỗng canh muối vào trong cái muỗng dừa. Rồi cho vào đây 1 muỗng canh hạt nêm, 1 muỗng canh đường. Tiêu xay thì mình sẽ cho vào khoảng nửa muỗng cà phê thôi. Và ớt ở đây thì mình sẽ cho khoảng 2 trái. Bạn nào mà ăn cay nhiều hơn, các bạn có thể cho nhiều hơn nữa cũng được. Mình cắt nhỏ ra để mình giã cho nó dễ đó. Rồi bây giờ thì mình sẽ giã cho nó nát ra. Mình sẽ nặn vào trong muối là 1 trái chanh. Chanh này rất là nhiều nước luôn á các bạn. Rồi mình sẽ khuấy lên, quậy đều lên. Rồi nghe cái mùi chua chua thôi chảy nước miếng luôn các bạn ơi. Các bạn nhìn nước chấm của mình nè, cực kỳ hấp dẫn luôn. Bây giờ mình sẽ sắc thêm lá chanh nữa, mình cho vào nữa là xong. Để mình có chừa lại khoảng 3 lá chanh. Mình sẽ cuốn lại như vậy nè các bạn, rồi mình cắt sợi nhỏ. Mình cắt sợi càng nhuyễn nó càng thơm nhé. Lá chanh mình cắt nhuyễn xong rồi, giờ mình sẽ cho vào trong nước chấm. Mình rắc lá chanh vào luôn nè các bạn. Wow, rắc lá chanh vào nhìn ngon và hấp dẫn ghê luôn vậy đó. Xanh xanh đỏ đỏ, chị em nhỏ nó mê. Rồi nãy giờ mình hấp được 1 tiếng rồi đấy các bạn. Giờ mình sẽ dỡ nắp ra nha. Wow, cực kỳ thơm luôn các bạn ơi. Giờ mình tắt bếp luôn nhé. Wow, khói bốc lên nè các bạn. Mùi rất là thơm luôn vậy đó. Da gà thì vàng ôm luôn. Rồi các bạn nhìn thấy cái cánh này nó bị tét ra đó. Mình rắc một ít lá chanh lên trên cái mình con gà, nhìn cho nó đẹp, với lại lúc mà nó còn nóng đó các bạn thì nó sẽ rất là thơm.
Wow, các bạn ơi, ngon quá đi thôi á. Bạn nhìn cái đùi nè, rất là ngon luôn. Thịt ở bên trong á các bạn, nó chín nhưng mà nó không có bị khô. Wow, cái da bên ngoài thì vàng ôm luôn á. Mình sẽ chấm với lại nước chấm mình làm nè các bạn. Đấy, các bạn nhìn nè, cái chén nước chấm của mình thôi là ta thấy nghe chảy nước miếng gì đó. Chấm vào một cái nè. Wow. Nó ngon muốn xỉu luôn các bạn ơi. Thịt gà rất là ngọt luôn. Chấm với lại nước chấm cay cay, mặn mặn, ngọt ngọt, chua chua. Và đặc biệt là rất là thơm mùi lá chanh nữa. Ngon ơi là ngon luôn á. Mình hấp gà bằng cách này đó các bạn, thì gà nó vẫn giữ được cái độ ngọt nè, mà ăn lại rất là ngon. Thịt gà mềm và hơi dai dai nữa. Đây mình cho các bạn coi cái nồi hồi nãy mình hấp gà nè. Sả nó chín luôn á các bạn, nó chín dữ dội luôn á. Có những cái phần muối nó hơi cháy cháy một xíu, nhưng mà nó không có ảnh hưởng đến con gà của mình nhé. Thịt gà ăn rất là ngon. Và cái da gà các bạn nó thơm, cái mùi sả ơi là thơm luôn vậy đó.